Dưới đây là 3 lý do loài vật luôn cảm nhận được động đất trước con người. Một cảm giác siêu nhạy. Tai, da và hệ thần kinh của động vật rất nhạy với rung chấn nhỏ, sóng hạ âm và thay đổi áp suất, những thứ con người không thể cảm nhận được. Hai, sóng P và sóng S. Khi động đất xảy ra, sóng P nhanh hơn, đến trước nhưng không gây hư hại, còn sóng S mới phá hủy. Động vật thường phản ứng với sóng P nên chúng phản ứng trước khi mọi thứ rung chuyển dữ dội. 3, bản năng sinh tồn cao. Chúng có thể cảm nhận từ trường thay đổi, dòng điện địa chấn, hoặc thậm chí âm thanh tần số thấp phát ra từ vỏ trái đất. Mèo, chó, chim, cá, thậm chí có cả rắn đều bỏ chạy hoặc trốn trước khi con người cảm nhận rung lắc. Bạn từng thấy động vật báo động thiên tai chưa? Comment kể thử nhé. Like nếu thấy hay và subscribe để khám phá thêm nhiều bí mật của tự nhiên.